Israel và Iran, quân đội của nước nào mạnh hơn? Và nếu hai quốc gia này lao vào một cuộc chiến tranh toàn diện, chuyện gì sẽ xảy ra? Trước khi đi vào kịch bản chiến tranh, chúng ta cần hiểu rõ sức mạnh của quân đội hai nước này. Câu hỏi Israel hay Iran mạnh hơn không hề đơn giản, bởi vì mỗi bên đều có những thế mạnh riêng. Và quân sự thì không chỉ tính bằng số lượng mà còn ở chất lượng, chiến lược và bây giờ còn cả đồng minh nữa. Hãy cùng soi sức mạnh quân sự của Israel. Israel là một quốc gia nhỏ bé với diện tích chỉ khoảng 22.000 km2, dân số khoảng 10 triệu người. Nhưng quân đội của họ, quân đội Israel lại thuộc hàng top của thế giới. Vì sao quân đội nước này lại mạnh và đáng sợ như vậy? Đầu tiên là về công nghệ. Israel sở hữu những vũ khí tối tân, nhiều thứ do họ tự phát triển hoặc được Mỹ hỗ trợ. Hệ thống phòng thủ tên lửa có tên là vòm sắt thì có lẽ ai cũng đã từng nghe qua. Nó có thể đánh chặn tới 90% tên lửa tầm ngắn và tầm trung. Đúng như tên gọi của mình, nó như một lá chắn khổng lồ bảo vệ bầu trời Israel. Còn với những tên lửa tầm xa của đối phương, họ có hệ thống mang tên Arrow System, là một hệ thống do Israel phát triển với sự hợp tác của Mỹ, chuyên đối phó với những tên lửa đạn đạo. Không quân của Israel cũng là một niềm tự hào. Đất nước nhỏ bé này có hơn 300 máy bay chiến đấu hiện đại, nhất là F-35 Lightning II, dòng máy bay tàng hình tiên tiến bậc nhất trên thế giới. Với F-35, Israel có thể tàng hình bay vào không phận của đối phương, thả bom xuống, sau đó rút lui một cách êm du mà không bị radar phát hiện. Về quân số thì Israel thiệt thòi hơn bởi vì dân số của họ chỉ khoảng 10 triệu người, tức là dân số của Israel còn ít hơn dân số của thành phố Hồ Chí Minh. Và đây là một trong những quốc gia áp dụng nghĩa vụ quân sự bắt buộc cho cả nam lẫn nữ để bù vào số lượng binh sĩ. Các nữ binh sĩ Israel không chỉ làm công việc văn phòng bình thường mà còn tham gia chiến đấu, lái xe tăng hoặc thậm chí phục vụ trong những đơn vị đặc nhiệm. Một số đơn vị đặc biệt thậm chí có tới 70% là nữ giới, chuyên chiến đấu ở những khu vực biên giới. Israel hiện nay có khoảng 170.000 quân tại ngũ, nhưng lực lượng dự bị lên đến gần nửa triệu người. Nghĩa là nếu mà có biến thì họ có thể huy động một đội quân siêu to khổng lồ chỉ trong vòng có vài ngày. Để bù đắp số lượng thì Israel cũng có những tổ chức rất chuyên biệt. Bạn đã nghe đến Mossad, cơ quan tình báo của Israel. Mossad nổi tiếng với những chiến dịch táo bạo, từ ám sát, thu thập thông tin cho đến phá hoại. Họ từng bị nghi ngờ đứng sau những vụ tấn công vào các nhà khoa học hạt nhân của Iran. Ngoài ra, Israel còn có một đơn vị gọi là đơn vị 8200. Đây là một đơn vị chiến tranh mạng chuyên hack hệ thống của đối phương. Họ có sức mạnh sánh ngang với FBI hay là NASA của Mỹ. Bây giờ hãy chuyển sang Iran, một quốc gia lớn hơn nhiều lần, diện tích hơn 1,6 triệu km2, dân số thì khoảng 85 triệu người. Iran có một lịch sử quân sự lâu đời và một lực lượng vũ trang được xây dựng để đối đầu với Mỹ và Israel. Về nhân sự, Iran có khoảng hơn 600.000 quân tại ngũ, chia thành hai lực lượng chính. Đó là quân đội chính quy và lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo. Đây là một lực lượng rất đặc biệt. Lực lượng này siêu tinh nhuệ và trung thành tuyệt đối với lãnh đạo tối cao. Họ nắm vai trò lớn trong cả quân sự lẫn chính trị. Vệ binh cách mạng Hồi giáo, đúng như tên gọi của nó. Tổ chức này ra đời sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979 của Iran, dưới sự lãnh đạo của lãnh tụ tối cao. Không giống như một đội quân nào khác ở trên thế giới, lực lượng này được thành lập để bảo vệ chế độ Hồi giáo và các giá trị cách mạng mang lại. Và khác với quân đội thông thường, vệ binh cách mạng Hồi giáo trực tiếp nhận lệnh từ lãnh tụ tối cao, giúp họ có quyền lực vượt trội trong hệ thống chính trị Iran. Họ không chỉ tham gia trực tiếp vào các hoạt động quân sự, các hoạt động đánh nhau, mà còn kiểm soát nhiều lĩnh vực kinh tế, trong đó có xây dựng, trong đó có viễn thông. Viễn thông thì ai nắm viễn thông, ai nắm thông tin, người đó sẽ nắm cả đất nước. Và quan trọng hơn, họ nắm cả những ngành kinh tế, trong đó có dầu khí. Lực lượng này còn nổi tiếng với vai trò trong khu vực Trung Đông. Thông qua các tổ chức của mình, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran sẽ hỗ trợ những nhóm đồng minh như là Hezbollah ở Liban, lực lượng dân quân ở Iraq, ở Syria hay là phiến quân Houthi ở Yemen. Điều này khiến lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran trở thành một công cụ quan trọng để Iran mở rộng ảnh hưởng địa chính trị của mình và thậm chí tấn công sang Israel dù hai nước không có đường biên giới trực tiếp ở trên đất liền. Ngoài ra, Iran còn có một lực lượng bán quân sự với hàng triệu binh sĩ, hàng triệu tình nguyện viên sẵn sàng chiến đấu nếu cần. Vì Iran không giáp Israel nên để tấn công, họ có tên lửa đạn đạo. Họ có những loại tên lửa với tầm bắn từ 1.000 đến 2.000 km, thoải mái để vươn đến lãnh thổ Israel. Gần đây, họ còn cho biết mình có tên lửa siêu thanh, khiến cả thế giới phải dè chừng. Ở mặt trận trên biển thì Iran không có hải quân mạnh như Mỹ hay Israel, nhưng họ sẽ thi đấu kiểu chiến tranh du kích ở trên biển. Họ sẽ dùng tàu cao tốc, tàu ngầm mini và mìn để gây rối ở eo biển Hormuz,
nơi vận chuyển khoảng 20% dầu mỏ của thế giới. Gần đây thì Iran cũng nổi lên với drone giá rẻ nhưng rất là chất lượng. Loại drone của họ dễ sản xuất nhưng cực kỳ nguy hiểm khi tấn công hàng loạt. Iran cũng có những lực lượng như đã nói Hezbollah, Houthi và dân quân ở Iraq, ở Syria để hỗ trợ cho những cuộc tấn công của mình. Những nhóm này giúp Iran mở rộng tầm ảnh hưởng và có thể tấn công vào Israel từ nhiều hướng mà không cần trực tiếp ra tay. Như vậy so sánh nhanh, về mặt số lượng, Iran ăn đứt với quân số đông gấp vài lần Israel, khoảng 3 lần và lực lượng dự bị thì khổng lồ. Nhưng về chất lượng, Israel vượt trội nhờ công nghệ, nhờ huấn luyện và nhờ sự hỗ trợ từ Mỹ. Cụ thể, không quân Israel sẽ bá chủ bầu trời với F-35 và những phi công sành sỏi. Iran thì ngược lại, không quân của họ khá cũ, chủ yếu là máy bay từ thời chiến tranh Iran-Iraq. Về phòng thủ tên lửa, hệ thống của Israel có thể vô hiệu hóa phần lớn tên lửa và drone của Iran. Nhưng nếu Iran chơi tất tay, phóng hàng ngàn tên lửa cùng lúc, hệ thống này có thể bị quá tải. Về chiến thuật, Israel mạnh về tác chiến chính quy và chiến tranh mạng, còn Iran thì giỏi về chiến tranh du kích và sự hỗ trợ của các nhóm chiến đấu khác. Tóm lại, Israel nhỏ nhưng nhanh, mạnh, chính xác. Iran thì như một đội quân đông đảo, số lượng lớn, chiến thuật linh hoạt và không ngại chơi tất tay. Nhưng để biết ai thắng trong một cuộc chiến, chúng ta cần có những kịch bản cụ thể. Nếu Israel và Iran lao vào một cuộc chiến tranh toàn diện, tức là một cuộc chiến ở quy mô lớn huy động gần như là toàn bộ quân số, thì điều gì sẽ xảy ra? Tính đến giữa tháng 6 năm 2025, tình hình đang rất căng thẳng. Israel đã thực hiện một loạt những cuộc không kích lớn với Iran nhắm vào những cơ sở hạt nhân. Iran đáp trả bằng cách phóng khoảng 100 drone về phía Israel. Và phía Iran tuyên bố sẽ có hình phạt khắc nghiệt cho Israel. Cứ thế này, chỉ cần một vài bước đi sai là mọi thứ có thể bùng nổ. Kịch bản 1. Giả sử Israel quyết định ra tay trước một cách toàn diện, nhắm vào tiếp tục những cơ sở hạt nhân khác của Iran và các căn cứ quân sự quan trọng. Đây là kịch bản mà Israel sẽ tận dụng lợi thế công nghệ và yếu tố bất ngờ. Sự thật thì Israel đã từng thực hiện một chiến dịch không kích bí mật vào lò phản ứng hạt nhân của Iraq vào năm 1981. Lò phản ứng có tên là Orirak, phá hủy nó chỉ trong vài phút mà không mất một máy bay nào. Chiến dịch này được gọi là Opera và trở thành huyền thoại trong lịch sử quân sự. Kịch bản 2, Iran sẽ tấn công trước. Tuy ít khả năng hơn, nhưng nếu Iran cảm thấy bị dồn vào chân tường, ví dụ trong một vụ ám sát lớn, thì họ có thể sẽ chủ động tấn công. Iran có thể sử dụng chiến thuật phóng hàng ngàn drone và tên lửa vào Israel, nhắm vào các căn cứ quân sự, sân bay và những thành phố lớn. Lúc này, Iran sẽ gây thiệt hại ban đầu, nhưng do không quân yếu và công nghệ hạn chế, họ khó duy trì thế tấn công. Israel với sự hỗ trợ từ Mỹ sẽ nhanh chóng giành lại thế thượng phong, gây thiệt hại nặng cho Iran. Nhưng xung đột từ Hezbollah, từ những nhóm phiến quân, từ những nhóm du kích khác sẽ làm Israel mệt mỏi, đặc biệt nếu chiến tranh kéo dài. Sự thật là Iran đã từng phóng hơn 300 drone và tên lửa vào Israel vào đầu năm 2024, nhưng 99% đã bị đánh chặn nhờ hệ thống vòm sắt và sự hỗ trợ từ các đồng minh. Tuy vậy, Iran tuyên bố đây chỉ là màn khởi động và họ có thể phóng gấp 10 lần số đó nếu như họ muốn. Kịch bản 3, kịch bản tệ nhất. Nếu xung đột không dừng lại ở những cuộc tấn công qua lại, nó có thể lan rộng thành một cuộc chiến của toàn khu vực và kéo theo cả thế giới. Dân thường ở cả hai bên sẽ chịu thiệt hại. Những thành phố lớn như là Tehran của Iran, Tel Aviv của Israel, thậm chí những thành phố của những nước láng giềng như là Beirut có thể bị tàn phá. Eo biển Hormuz sẽ bị phong tỏa. Nó sẽ đẩy giá dầu tăng vọt, gây suy thoái kinh tế toàn cầu và Việt Nam chắc chắn cũng bị ảnh hưởng. Nếu Iran tiến gần đến bom hạt nhân hoặc Israel dù không thừa nhận sử dụng vũ khí hạt nhân, hậu quả sẽ thảm khốc, có thể dẫn đến chiến tranh hạt nhân khu vực. Chiến tranh Israel-Iran không chỉ là chuyện của Trung Đông mà ảnh hưởng đến cả thế giới. Nó sẽ kéo theo một cuộc khủng hoảng năng lượng bởi vì Iran là một nước xuất khẩu dầu lớn và eo biển Hormuz là động mạch của ngành dầu mỏ. Nếu eo biển này bị phong tỏa, giá dầu có thể tăng gấp đôi thậm chí gấp 3 để các nước ở châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc vào khủng hoảng. Lúc này chứng khoán sẽ lao dốc, trong khi vàng và những tài sản an toàn sẽ tăng phi mã. Nếu có chiến tranh, bạn hãy để ý giá vàng và giá vàng ở Việt Nam thì cũng rất là khó lường. Lúc này các cường quốc sẽ làm gì? Mỹ là anh cả của Israel, Mỹ sẽ chịu áp lực phải tham gia, đặc biệt nếu căn cứ quân sự của họ bị tấn công. Nhưng chính quyền của ông Donald Trump dường như muốn tránh chiến tranh và ưu tiên đàm phán với Iran. Về phía Nga và Trung Quốc, Nga có thể sẽ hỗ trợ vũ khí cho Iran, nhưng họ vẫn đang bận với Ukraine. Trung Quốc với lợi ích lớn ở Trung Đông sẽ cố gắng làm trung gian để bảo vệ nguồn dầu và những dự án của vành đai con đường. Liên Hiệp Quốc sẽ kêu gọi ngừng bắn, nhưng ảnh hưởng của họ ở Trung Đông từ xưa đến nay thì luôn rất yếu.
Như vậy chúng ta có thể kết luận câu chuyện này, Israel hay Iran mạnh hơn. Nếu xét về công nghệ và tác chiến chính quy, Israel vượt trội với không quân, phòng thủ tên lửa, hỗ trợ từ Mỹ. Nhưng Iran cũng không phải là dạng vừa, họ có số lượng lớn, có tên lửa khủng và mạng lưới hỗ trợ từ các lực lượng du kích dày rộng. Nếu chiến tranh toàn diện xảy ra, không ai thắng cả. Israel có thể đấm mạnh nhưng Iran sẽ đáp trả đau. Hậu quả thì quá khủng khiếp, dân thường thiệt mạng, kinh tế toàn cầu lao đao và nguy cơ chiến tranh hạt nhân hiện hữu. Điều quan trọng nhất là gì? Là cả hai bên cùng thế giới phải tìm cách để hòa giải những xung đột này, tránh những xung đột này. Hòa bình luôn là lựa chọn tốt nhất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hy vọng rằng chiến tranh sẽ không xuất hiện. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.